Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Lạy Chúa, lên danh Chúa. Khi ấy, Chúa Giêsu nói với ông Nicôdêm rằng: nhưng ông Mô-sê đã dương cao con rắn trong sa mạc, con người cũng sẽ phải được dương cao như vậy, để ai tin vào người thì được sống muôn đời. Thiên Chúa yêu thế gian đến nỗi là con một, để ai tin vào con của người thì khỏi phải chết, nhưng được sống muôn đời. Quả thật, Thiên Chúa sai con của người đến thế gian không phải để lên án thế gian, nhưng là để thế gian nhờ con của người mà được cứu độ. Ai tin vào con của người thì không bị lên án, nhưng kẻ không tin thì bị lên án rồi, vì đã không tin vào danh của con một Thiên Chúa. Và đây là bản án: ánh sáng đã đến thế gian, nhưng người ta lại chuộng bóng tối hơn ánh sáng, vì các việc họ làm đều xấu xa. Quả thật, ai làm điều ác thì ghét ánh sáng và không đến cùng ánh sáng, để các việc họ làm khỏi bị chê trách. Nhưng kẻ sống theo sự thật thì đến cùng ánh sáng, để thiên hạ thấy rõ các việc của người ấy đã được thực hiện trong Thiên Chúa. Đó là lời Chúa. Lạy Chúa Kitô, ngợi khen Chúa. Kính chào các bạn. Chúng ta vừa nghe tin mừng được Giáo hội Công giáo chọn lọc để công bố của toàn thế giới trong lễ Chủ nhật hôm nay. Trong cái điều này chúng ta thấy một cái khẳng định rất quan trọng đến từ chính ngôi lời là Thiên Chúa. Ngài khẳng định rằng Thiên Chúa rất yêu thế gian. Nếu dịch nó sang tiếng Việt bình dân thì có thể nói là Thiên Chúa say đắm thế gian. Vậy thế gian này là gì mà Thiên Chúa lại yêu như vậy? Thưa bạn chị em, của tôi nhìn sơ qua thế gian nó đang như thế nào? Thế gian này trên thế giới thì đang chưa hồi tỉnh sau cơn đại dịch Covid-19, nền kinh tế nhiều nước trao đảo. Rồi thế gian trong 2 năm qua, nhân loại ngửi một cái mùi, đó là mùi máu đá, mùi của thuốc nổ từ cuộc chiến Ukraine và Nga. Thế gian này vẫn đầy ắp những mùi của máu, con người phá hoại rất là nhiều, chưa được lại chuyện đó bao giờ. Đó là trên thế giới. Còn ở Việt Nam chúng ta như thế nào? Các bạn chỉ biết từ cách đây không lâu thì nước Việt của chúng ta có một cơn sốt. Các bạn chị em có cảm thấy bị nóng không? Cơn sốt này tôi liên cá nhân tôi cảm thấy cơn sốt này phá cái hơi nóng vào mặt tôi. Người ta đang sốt khi người ta tranh nhau đi xem phim, một cái bộ phim tên của nó chỉ có một từ tiếng Việt, nó bắt đầu bằng chữ M. Đạo diễn là chủ của bộ phim rất là nổi tiếng, danh hài Trấn Thành. Quý bạn chị có biết không? Mai là tên của bộ phim, và bộ phim này được gắn cái nhãn là 18 cộng. 18 cộng là phim có cái nội dung nhạy cảm, phim có nội dung người lớn. Doanh thu đến bây giờ của bộ phim đó là hơn 500
Bây giờ nên tôi mới đến đây thấy các bạn trẻ trở lại. Cái nhóm này là nhóm gì vậy? Giờ này chủ nhật cuối tuần tôi đi xem phim mà. Đến đây để làm gì vậy? Mà thấy xe đầu ngoài đang việc nhiều lắm. Tôi nghĩ là chắc không có ở gần đâu. Các cụ ở xa ấy. Cái đi xe đầu này. Sao ở nhà xem phim cho nhóm người khác? Đến đây để làm gì? Tôi thắc mắc về các bạn trẻ đó. Thì tôi biết là các bạn trẻ là những người rất là đặc biệt từ họ, đặc biệt cho đến cái quyết định chọn con đường để đi theo lãnh đạo của Ngài Pháp Teresa Avila. Đến cả cái tổ chức các bạn làm vai trò khác bên trên trời. Đến là từ thế kỷ 16 đã chấp nhận cuộc đời của mẹ được dương cao lên không khác gì con rắn trong xã. Thời thế kỷ 16 người ta chạy theo rất nhiều những bạn viết, trong đó có một bạn viết một số cho đến giờ anh em tin là thời đó gọi là tin là gọi em thầy phải cái gốc của họ từ câu giáo, nhưng mà không thuận theo câu giáo, họ tắt ra, họ tìm một cái con đường riêng. Trong khi đó mẹ Thánh chấp nhận để cuộc đời của mẹ bị dương cao lên bởi Chúa và giáo hội. Lúc đó người ta chạy theo những cái ồn ào lắm gì. Và thế kỷ 16 từ đó bắt đầu xuất hiện ngành in ấn trên giấy, xuất hiện phát triển rất nhiều chỗ, và lúc đó rất nhiều những ấn phẩm không công giáo được xuất bản. Thì những tư tưởng chung tụng, những tư tưởng trần thế, những tư tưởng gây ồn ào nội tâm làm cho đời sống của rất nhiều vị cơ độ thời thế kỷ 16 và mẹ Thánh sống gặp khủng hoảng. Thế trong bối cảnh đó, mẹ Thánh nghe được sự thúc đẩy của Thiên Chúa. Mẹ Thánh đang đi theo con đường tu trì. Mẹ đang sống đời sống của một cái sống tinh thần, nhưng mà thấy điều đó chưa được, nên mẹ quyết tâm cải tổ để cho cái đời sống này nổi bật hơn, không phải như ánh sáng của sân khấu. Đời sống của mẹ nó được nổi bật hơn, rất nhiều người chú ý, không phải bởi nói nhiều, không phải bởi tài công việc, nhưng bởi các bạn trẻ biết phát đạo không? Bởi một đời sống chìm trong những tặng vô tình. Các bạn trẻ có đặt câu hỏi với tôi, tại sao mẹ Thánh lại sống như vậy? Tại sao phải luôn luôn giống như vậy? Hơn là bởi vì hơn ngày khác nếu mà mẹ Thánh xác đến rằng Chúa Giêsu Kitô là Logos, là ngôi hai Thiên Chúa, là lời của Thiên Chúa được trao cho con người. Các bạn chỉ chắc chắn tin điều này đúng không? Ngôi hai Thiên Chúa là Thiên Chúa được, là lời của Chúa được trao cho con người. Mà Thiên Chúa trao lời thì Thiên Chúa muốn mình làm gì? Trao thì muốn mình nhận lời. Mà nhận lời nghĩa là gì? Nhận lời Chúa nghĩa là người Việt người nói từ rất là rõ. Nhận lời nghĩa là nghe lời. Bạn không có thể nghe lời để bạn ồn ào. Bạn không thể nghe lời để bạn không tin làm đủ. Và lúc đó mẹ Thánh rất xác định cuộc đời của mẹ và của tất cả những chị sống trong những các nhân chân trời, tức là những các nhân cải tổ, chọn một lối sống nhịp nhàng. Họ có nhiều cách thức để thể hiện cái lối sống nhịp nhàng ở trong đời sống của họ, nhưng mà một trong những cách thức để họ thể hiện cái lối sống nhịp nhàng đó là đời sống thức lòng, để cảm nhận cái hương vị vô tình trong đời sống của họ. Không phải để họ rơi vào trầm cảm vì không nói, nhưng mà họ tức là để họ nhận lời Chúa, họ nghe lời Chúa. Giữa một thế giới đầy là sự ồn ào, sự sáng,
Và như vậy đời sống của kẻ thánh hệt như việc Mô-sê dương cao con rắn là và sau này chúng ta thấy rằng mặt của Đức Phật giáo nói Chúa Giêsu Kitô là Thiên Chúa bị treo lên trên cái thập giá, mà hình ảnh của Ngài được tiên trưng qua việc Mô-sê treo con rắn đầu trong sạch, để ai nhìn lên Chúa Giêsu Kitô hướng lòng về Ngài là lời được trao từ Thiên Chúa qua một đời sống tinh lặng đón nhận lời Chúa trao cho thì cũng được. Và ngày hôm nay trong trang kinh của Ngài Chúa Giêsu rất cay đắng để nói rằng một cái án phạt đang hiện hữu, cái tên của án phạt đó là do ai chưng phạt tôi hay không. Bản dịch này rất rõ, và đây là bản án hay chăng ánh sáng đã đến với nhà như người ta chuộng bóng tối hơn ánh sáng. Ánh sáng ở đây tên là Logos, tên là lời được trao cho con người, nhưng con người hay chọn sự ồn ào, thích sự ồn ào, chứ không chọn sự yên lặng để đáp nhận lời Chúa. Nói đây là cái từ chân thành cảm ơn quý bạn chị em. Tôi cảm ơn thật bởi vì đời sống của quý bạn chị em với màu áo này, quý bạn chị em muốn nói với cả thế giới này, quý bạn chị em là những người chọn con đường sống tinh lặng giữa một thế giới ồn ào. Và khi quý bạn chị em chọn cái đời sống tinh lặng theo chân của cái thánh Tê Sa theo đúng linh đạo của cái thánh này, thì quý bạn chị em cũng chấp nhận việc dương cao lên giữa một thế giới ồn ào. Thế giới này ồn ào phải không quý bạn chị em? Trong gia đình của quý bạn chị em có ồn ào, có chút bất hòa, cộng đoàn, làng xóm, khu phố của bạn chị em đang sống có ồn ào nào? Nơi đó, nơi mà đầy ắp sự ồn ào, con người nói với nhau có dễ không? Còn ai nghe ai không? Cha mẹ thấy con cái tốt ổn, ngóc đi sửa dạy không? Con cái nhanh chóng khiêm nhường đón nhận lời cha mẹ có biết. Rồi ông bà sống nhiều tuổi rồi, nhiều kinh nghiệm sống rồi, nhìn thấy con cháu của mình sống sai lầm, lên tiếng có biết lời của ông bà nói, chúng có linh lặng để nghe không? Có dễ dàng tìm được điều đó trong một cộng đồng gia đình nhỏ, trong một gia đình. Tôi hỏi thật luôn là môi trường của bạn trẻ sống có ồn ào không? Nếu không, tôi xin chúc mừng với bạn trẻ. Là vì sao? Vì những môi trường ồn ào họ y chang môi trường của thế kỷ thứ 6. Lúc đó Chúa gọi ngày tháng của các bạn trẻ chọn sống một đời sống tinh lặng để góp phần làm cho thế giới này bớt ồn ào đi. Mà khi bớt ồn ào đi, cái cơ hội để ta nghe những tiếng Chúa nói với họ nhiều hơn, rõ hơn. Vậy chúng ta chỉ có thể xác định được giữa lòng thế kỷ 21 này, năm 21 rồi, thì trong thế kỷ 21 này, nhân loại này, xã hội này, giáo hội này không đang cần các bạn trẻ sống rất hướng linh đạo của mẹ để giữ một cái sự tinh lặng của Chúa, để ở nơi đó lời Chúa được nói bật lên trong đời sống của các bạn trẻ, và từ đó là đưa cho nhiều người khác sống không, chứ cá nhân tôi thấy là rất cần. Thế nên đừng ai cho chúng ta từ chối ánh sáng của chính Thiên Chúa được trao khi cố tình sống trong một tình trạng ồn ào của Chúa. Chúng bạn chỉ biết rõ điều gì gây ồn ào của Chúa. Thứ nhất, nó là tình trạng tội. Tội là hướng định lại với Thiên Chúa. Tội là chọn đường hướng khác với Thiên Chúa để sống. Tội là khinh thường đường lối của Chúa.
Và chúng ta nghe được rất rõ Chúa mời gọi của chúng ta trong buổi chay thánh này, nhất là những ngày còn lại của buổi chay thánh này, trước khi bước vào trong tuần thánh với đỉnh cao 30 năm kỷ niệm là những thương khó và sự phục sinh của Chúa Giêsu Kitô. Giáo hội mẹ của chúng ta mời gọi chúng ta trân trọng những ngày còn lại của buổi chay thánh này để sám hối một trong những tội rất phổ biến, đó là gây ồn ào. Có thể tôi cũng đang gây ồn ào, gây ồn ào để khiến cho người khác không nghe được tiếng của Chúa. Và cái giá bởi vì tôi sống thấy Chúa từ ánh sáng khước từ Thiên Chúa. Tôi mong sao ánh sáng của lời Chúa ngày hôm nay được thỏa sức chiếu vào trong tâm hồn của các bạn chị, của những người thành tâm yêu mến con đường các này, thành tâm chọn con đường các này là con đường lên thánh của các bạn chị, giữa một thế giới đầy áp sự ồn ào. Thế giới này sẽ rất biết ơn với bạn trẻ nếu các bạn trẻ sống được đúng lên đạo mà ngày tháng truyền dạy, yêu mến một đời sống vô tận, thương mật để lời đạo chính của Chúa được vang khắp cùng lương tâm của mỗi người và vang khắp cùng thế giới. Xin tiếp tục theo các lời của tôi, chúng ta cầu nguyện cho nhau những con người đi theo đường hướng của mẹ biết thành tâm yêu mến đời sống của bạn. Và tôi cầu cho người bạn trẻ khi nhận được ơn của Chúa trong thánh lễ này biết gìn giữ sự tinh thần nội tâm của mình trong đời sống gia đình, không cần phải hơn thua nhau một cái hành vi không. Trong đời sống cộng đoàn, sinh hoạt giáo sinh, sinh hoạt tất cả những đoàn thể khác, đoàn hội khác, trong đạo lẫn ngoài đời, không cần hơn thua nhau một cái hành vi. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, tôi xin các bạn chị em, khi thấy ở nơi nào có bất hòa, có ồn ào, mình không cố tình đổ dầu vào lửa, tức là không cố tình góp thêm cái sự ồn ào đó. Đó là biểu hiện rất rõ của người yêu mến linh đạo của Ngài Thánh, yêu mến sự tinh thần đời sống vô tận để lắng nghe Thiên Chúa. Và điều thứ ba, tôi xin các bạn chị em áp dụng trong đời sống hàng ngày, nhất là trong những ngày còn lại của buổi chay thánh, mình góp phần kiến tạo sự tự an nội tâm được tất cả những ngày gặp gỡ để cái ích lợi của lãnh đạo Ngài Thánh để ra đi lan tỏa ra trong đời sống của những người họ có dịp vụ được làm cứu bạn chị em. Xin Chúa luôn chúc lành cho những cố gắng đó trong đời sống của chúng ta, để cho mọi người đều trân trọng cơ hội thinh lặng và độc lập để lắng nghe Thiên Chúa. Nhờ đó họ không phải nhờ cái bản án đến từ ánh sáng từ trời cao, nhưng họ được nhờ ơn cứu độ Chúa đã cung cấp cho họ.